Đồng Hới, Quảng Bình được ví như khúc ruột miền Trung, là nơi núi non biển cả hòa quyện vào nhau. Có vô số những danh thắng làm say đắm lòng người như biển đảo, hang động, di tích ghi dấu lịch sử một thời và di sản thiên nhiên thế giới. Du lịch Đồng Hới, Quảng Bình diễn ra quanh năm, nhưng hấp dẫn nhất là vào mùa hè khi nắng chảy vàng rực rỡ trên những bãi biển cát trắng mịn. Nước biển trong, sóng không quá mạnh là điều kiện lý tưởng để bạn tắm biển và nghỉ dưỡng. Dưới đây là 9 điểm du lịch Đồng Hới, Quảng Bình mà bạn không nên bỏ lỡ. Biển Nhật Lệ là một trong 10 bãi biển đẹp nhất Việt Nam với cảnh đẹp đầy thơ mộng. Mùa hè này, bạn đang có dự định du lịch biển Nhật Lệ. Sau đây là kinh nghiệm đi biển Nhật Lệ chi tiết dành cho bạn. Biển Nhật Lệ là địa điểm du lịch Quảng Bình nổi tiếng khắp ba miền. Nơi đây có thiên nhiên thơ mộng, bờ cát vàng óng, bãi biển rộng với làn nước trong xanh. Dù khá gần khu dân cư nhưng bãi biển này vẫn giữ được vẻ đẹp tự nhiên mà hiếm nơi nào có thể làm được. Biển Nhật Lệ ở đâu Quảng Bình? Biển Nhật Lệ có vị trí khá đắc địa, gần cửa sông Nhật Lệ. Đây là một trong những địa điểm du lịch được đánh giá là đẹp nhất, thuận tiện đi lại vì chỉ cách trung tâm thành phố Quảng Bình khoảng 1 km, cách ga Đồng Hới gần 5 km và sân bay Đồng Hới hơn 8 km. Bãi biển Nhật Lệ có đẹp không? Nên đi vào thời gian nào? Biển Nhật Lệ may mắn được thiên nhiên tạo hóa ban tặng cho vẻ đẹp tự nhiên, không khí trong lành, mát mẻ, vì vậy bạn có thể tới đây vào bất cứ thời gian nào trong năm. Tuy nhiên, thời điểm đẹp nhất vẫn sẽ là vào tháng 5 đến tháng 8. Thời gian này nước biển vô cùng trong xanh, có nắng, ít mưa bão, điều kiện thời tiết thuận lợi để tắm biển, nghỉ dưỡng. Điểm đặc biệt của bãi biển Nhật Lệ đó chính là dù nằm rất gần khu dân cư, nhưng vẫn giữ được vẻ hoang sơ, yên bình vốn có. Dạo bước bên bờ biển, hít thở không khí trong lành, nghe tiếng sóng vỗ vào bờ sẽ mang tới cho bạn nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau. Đây cũng là địa điểm check-in Quảng Bình được rất nhiều bạn trẻ yêu thích. Vào những thời điểm hoàng hôn, bình minh khung cảnh nơi đây như được khoác một chiếc áo mới, vô cùng diễm lệ. Màn đêm buông xuống cũng là lúc thành thị bắt đầu lên đèn, những con thuyền đánh bắt cá sáng rực, chuẩn bị ra khơi. Đây sẽ là thời điểm đẹp nhất của bãi biển Nhật Lệ lung linh với đa dạng sắc màu. Kinh nghiệm đi biển Nhật Lệ Quảng Bình, tắm biển an toàn. Nhật Lệ được nhiều người yêu thích vì sở hữu những bãi biển đẹp và khá sạch, nước trong xanh cùng bãi cát nên thơ. Vì thế, đã đến đây bạn làm sao có thể không trải nghiệm tắm biển và đắm mình trong làn nước mát lạnh phải không nào? Tuy nhiên theo kinh nghiệm đi biển Nhật Lệ Quảng Bình thì tại đây có một số dòng chảy thường xuyên thay đổi. Do đó có thể gây nguy hiểm cho du khách, đặc biệt là trẻ nhỏ khi bơi vào những khu vực dòng chảy xiết và các xoáy nước do các dòng chảy giao nhau tạo thành. Vì thế, quá trình tắm biển Nhật Lệ bạn cần chú ý không vào các khu vực có rào chắn với biển báo nguy hiểm, luôn nghe theo hướng dẫn an toàn từ ban quản lý. Đặc biệt nếu mang theo trẻ em thì bạn cần theo sát các bé tránh những sự cố đáng tiếc xảy ra. Kinh nghiệm thuê cano, chèo súp, trải nghiệm lướt sóng tại biển Nhật Lệ. Trong quá trình tham quan biển Nhật Lệ, bạn có thể lựa chọn một số trải nghiệm thú vị như đi cano dạo biển, chèo súp hay lướt ván. Tuy nhiên trước khi tham gia các trò chơi này, bạn cần thuê áo phao và tốt nhất là có kỹ năng bơi cơ bản để có thể phản xạ lại những tình huống bất ngờ. Thêm vào đó, theo kinh nghiệm đi biển Nhật Lệ Quảng Bình thì bạn nên đặt những tour vui chơi bãi biển được các công ty du lịch cung cấp để có mức giá dịch vụ phải chăng nhất, tránh tình trạng bị chặt chém nhé. Kinh nghiệm tổ chức team building trên biển Nhật Lệ. Với không gian rộng mở và thoáng mát, biển Nhật Lệ là địa điểm rất lý tưởng để tổ chức team building. Bạn có thể kết hợp tổ chức team building và cắm trại trên bãi biển để tận hưởng trọn vẹn vẻ đẹp nơi đây. Tuy nhiên, nếu bạn đi theo quy mô lớn như công ty, tổ chức, để chuyến đi chơi thật thuận lợi thì theo kinh nghiệm đi biển Nhật Lệ Quảng Bình, bạn nên liên hệ với những công ty chuyên tổ chức sự kiện, sẽ giúp bạn có được đầy đủ trang thiết bị cũng như dụng cụ cho các hoạt động vui chơi ngoài trời thú vị. Biển Nhật Lệ là địa điểm nổi tiếng, nhất định phải ghé trong bản đồ du lịch Quảng Bình. Bên cạnh biển Nhật Lệ, Quảng Bình còn rất nhiều điều kỳ thú, điểm vui chơi hấp dẫn, nền ẩm thực đa dạng đang chờ bạn khám phá.
Đồi Cát Nhân Trạch Quảng Bình là một trong những địa điểm hấp dẫn và nổi tiếng tại Quảng Bình. Đến đây, bạn sẽ có cảm giác như đang lạc vào một sa mạc hoang dã với bãi cát trắng mịn tuyệt đẹp cùng trò chơi trượt cát đầy thú vị và sảng khoái. Chỉ cần nghe đến thôi đã thấy hấp dẫn, muốn xách ba lô lên và đi ngay lập tức. Đồi Cát Nhân Trạch thuộc địa phận của xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch, cách trung tâm thành phố Đồng Hới khoảng 8 km. Bạn rất dễ để di chuyển tới địa điểm này bằng xe máy hoặc ô tô. Để thuận tiện ghé tới, bạn nên đi theo định vị Google nhé. Khung cảnh của đồi Cát Nhân Trạch vẫn giữ nguyên vẻ đẹp hoang sơ, hùng vĩ. Những dải cát trắng mịn màng trải dài dọc theo bờ biển xanh ngắt như một dải lụa mềm mại ôm lấy đại dương mênh mông. Trên dải cát trắng mịn bao la, điểm nhấn là những bụi cây xanh mướt với sức sống mãnh liệt, chịu đựng nắng gió của cồn cát để sinh tồn. Những vân cát ở đây thay đổi hình dạng, màu sắc liên tục do chịu tác động của gió biển, của khí hậu làm cho du khách mỗi lần đặt chân đến đây đều cảm thấy mới lạ và thú vị. Vào buổi sớm, khi những tia nắng yếu ớt bắt đầu chiếu xuống, du khách sẽ thấy cát có màu trắng tinh, mịn màng, khi nắng lên cát chuyển màu vàng rực, đến sẩm tối lại có màu xám trắng. Thật là kỳ diệu đúng không nào? Có lẽ chính bởi thế mà người ta vẫn hay gọi cồn Cát Nhân Trạch là thiên đường cát của Quảng Bình. Không chỉ vậy, bạn còn có cơ hội chinh phục những đồi cát cao vút, lên tới gần 100 m, như những ngọn núi cát uy nghiêm thách thức lòng can đảm của bất kỳ ai muốn khám phá. Bạn có thể đến đồi cát bất cứ giờ nào trong ngày, mỗi khoảnh khắc sẽ mang đến một vẻ đẹp khác nhau. Tuy nhiên, bạn nên đi vào sáng sớm hoặc cuối giờ chiều, vào mùa hè để tránh cái nắng oi bức vào giữa trưa. Khi bước chân trên cát bạn sẽ cảm nhận được sự mềm mại, hơi nóng và màu vàng óng ả của cát. Lên tới đỉnh đồi, bạn sẽ được chiêm ngưỡng những triền cát mênh mông, trải dài đến tận chân trời, mà còn được tham gia vào vô số trò chơi thú vị độc đáo, chỉ có tại đây. Không khí trong lành và thiên nhiên hoang sơ sẽ mang đến cho bạn những phút giây thư giãn tuyệt vời. Với lợi thế có những đồi cát cao và dốc, chẳng có gì thú vị hơn việc lao mình từ đỉnh đồi cát xuống dưới thấp, tận hưởng cảm giác bay bổng giữa không gian thoáng đãng và tự do của Nhân Trạch. Trò chơi trượt cát tại đây đã trở thành hoạt động được nhiều du khách yêu thích. Không chỉ là một trò giải trí, trượt cát còn mang lại những tiếng cười sảng khoái, những khoảnh khắc vui vẻ và gắn kết bên bạn bè và người thân. Đó là một trải nghiệm đáng thử ít nhất một lần trong đời. Dịch vụ thuê ván trượt với mức giá khoảng 30.000 giờ. Ngoài ra, nếu bạn không thích trượt ván thì có thể đi bộ ngắm cảnh, chơi các trò team building tập thể vui nhộn hay đơn giản là hít thở không khí trong lành, giải tỏa stress. Với mọi hoạt động và trải nghiệm tại đây, đồi Cát Nhân Trạch hứa hẹn sẽ mang đến cho bạn những kỷ niệm khó quên. Lưu ý, bạn nên mang theo mũ, quần áo dài tay và kem chống nắng. Mang theo đồ ăn và nước uống vì đường lên đến đỉnh đồi khá vất vả, nếu đi xuống là về luôn. Khi trượt nhớ đảm bảo an toàn, không nên để cát bay vào mắt. Đi vào sáng sớm hoặc chiều tối. Phải đi cùng bạn bè mới có thể chơi được môn này, vì cần có người đẩy từ phía sau. Vì đồi cát còn hoang sơ và chưa được đầu tư khai thác nhiều nên dịch vụ còn rất thiếu thốn. Đồi Cát Nhân Trạch còn là điểm check-in lý tưởng cho những ai yêu thích chụp ảnh và sống ảo. Với gió nhẹ nhàng, bầu trời trong xanh và những triền cát trải dài miên man, nơi đây thực sự là góc sống ảo cực chất, chỉ cần đứng vào là có ngay những bức ảnh tuyệt đẹp. Mỗi góc chụp đều mang đến vẻ đẹp độc đáo, tạo nên những bức ảnh để đời đầy ấn tượng và phong cách. Đây chắc chắn là điểm đến không thể bỏ qua cho những ai muốn ghi lại những khoảnh khắc đẹp nhất trong hành trình khám phá của mình. Đồi Cát Nhân Trạch không chỉ nổi tiếng với vẻ đẹp thiên nhiên hoang sơ mà còn có một nền văn hóa độc đáo và phóng khoáng, phản ánh sự giao thoa giữa con người và thiên nhiên. Vùng đất này từ lâu đã là nơi sinh sống của những người dân bản địa, sống phụ thuộc vào biển cả. Văn hóa nơi đây mang đậm nét mộc mạc, giản dị nhưng rất sâu sắc. Các nghi lễ, lễ hội của người dân nơi đây thường xoay quanh các hoạt động về ngư nghiệp, làng chài và các nghề truyền thống như đan lát, chế biến thủ công các sản phẩm từ rơm tre. Nhân Trạch là nơi bạn có thể tham quan chợ quê vào buổi sáng. Người dân địa phương sau một đêm đi đánh bắt hải sản sẽ tập kết tại chợ cá Nhân Trạch vào sáng sớm. Bạn có thể đến sớm để mua các loại với hải sản tươi sống giá rẻ. Nếu bạn đang tìm kiếm một địa điểm mới mẻ tại Quảng Bình để khám phá, hãy dừng chân tại đồi Cát Nhân Trạch nhé. Chắc chắn sẽ mang lại cho bạn những trải nghiệm tuyệt vời và khó quên.
Quảng Bình Quan, di tích lịch sử trăm năm tuổi. Quảng Bình có nhiều di tích lịch sử nổi danh, trong đó Quảng Bình Quan là di tích lịch sử có tuổi đời hàng trăm năm, chứng kiến nhiều cột mốc quan trọng, sự thay đổi của địa phương. Không còn là một thành lũy đổ nát, Quảng Bình Quan hiện đã được chính quyền và nhân dân phục chế. Đây là điểm du lịch Quảng Bình nổi tiếng được nhiều du khách ghé thăm. Quảng Bình Quan là một thành lũy kiên cố nằm trong hệ thống lũy thầy, được xây năm 1639, một trong những trọng yếu hàng đầu ở Đàng Trong. Hiện nay, đây được coi là di tích lịch sử, văn hóa ở Quảng Bình, đã được phục chế gần như nguyên trạng, trở thành minh chứng lịch sử sống động. Nếu có dịp du lịch Đồng Hới thì Quảng Bình Quan chính là điểm đến không thể bỏ lỡ. Đây là di tích lịch sử nổi tiếng, nằm ở trung tâm phường Đồng Hải, giữa ngã tư đường. Phía Tây là đường đi lên Đức Ninh. Phía Bắc là đường đi Hà Nội. Phía Đông là đường Mẹ Suốt đi xuống bến sông Nhật Lệ. Phía Nam là đường đi Huế. Sử cũ ghi rằng, sông Động Hải là hợp lưu của hai con sông Nhật Lệ và Lệ Kỳ. Đây cũng là gạch nối của lũy Đầu Mâu Nhật Lệ. Muốn từ Bắc vào Nam, phải qua sông Động Hải, chui qua Quảng Bình Quan. So với những dấu vết còn lưu lại, thời Trịnh Nguyễn, con đường Thiên Lý đến Động Hải là đường nằm ngoài thành. Muốn đến Cầu Dài, phải bắt buộc qua Quảng Bình Quan. Ngày nay, quốc lộ 1A thay thế đường Thiên Lý xưa, đi ngang qua phía trong thành, ra khỏi cửa Nam Môn, chạy lướt mặt sau di tích để đến Cầu Dài. Thuở xưa, người phương Bắc có việc gì, muốn vào dinh Quảng Bình, đi đường bộ thì phải vào cửa Quảng Bình Quan, trình giấy tờ rồi ngược ra hướng Bắc để vào cửa Nam Môn nhập thành. Với những chứng cứ lịch sử, có thể thấy vị trí của Quảng Bình Quan hiện nay chính là ở địa điểm cũ. Đến thời vua Minh Mạng xây gạch đá để phục chế, nâng cao tính thẩm mỹ của di tích. Hiện nay, người ta không dùng đường Thiên Lý mà sử dụng quốc lộ 1A chạy lướt bên trong di tích. Nhiều người lầm tưởng di tích này không liên quan đến sự giao lưu Bắc Nam, nhưng sự thật lại không phải vậy. Đại Nam Nhất Thống Chí viết, Quảng Bình Quan có một bức thành ngoài bảo vệ. Đó không đơn thuần là một cửa kiểm soát mà còn là công sự chiến đấu, nên có một quai thành để bảo vệ ở ngoài. Quai thành này nằm ở phía trước, mặt hướng về phía Tây, hướng mà hiện nay có con đường đi Đức Ninh. Mà đã là phòng tuyến thì buộc phải xây mặt hướng về có phía địch. Ở lũy Đầu Mâu Nhật Lệ phải chặn đón quân Trịnh từ Bắc xuống, mà đường Bắc Nam khi đến dinh Quảng Bình lại theo hướng Tây. Như vậy, Quảng Bình Quan phải lấy hướng đó làm mặt tiền. Đến ngày nay, người ta vẫn thấy có 3 chữ Hán ghi ở trước mặt cửa. Điều này cho thấy mặt tiền của di tích này chính là phía đường Mẹ Suốt và quốc lộ 1A. Quảng Bình Quan hiện tại đã được phục chế lại với kiến trúc nguyên bản, thành vẫn còn 3 cổng tương đối nguyên vẹn. Di tích đã tồn tại hàng trăm năm, từng chứng kiến nhiều mốc lịch sử quan trọng của mảnh đất Đồng Hới Quảng Bình. Đây cũng là một trong 32 công trình văn hóa trọng điểm được đầu tư trong giai đoạn 2001-2010. Đến thành phố Đồng Hới, du khách sẽ được tìm hiểu lịch sử, ngắm công trình kiến trúc lâu đời cũng như cảm nhận được khung cảnh thiên nhiên tươi đẹp. Tượng đài Mẹ Suốt, câu chuyện về người mẹ anh hùng. Mẹ Suốt sinh năm 1906, mất năm 1968. Trong những năm 1964-1967, Mẹ Suốt đã lái đò chở bộ đội, thương binh, đạn dược qua sông. Mẹ Suốt tên đầy đủ là Nguyễn Thị Suốt, sinh năm 1906, quê làng Trung Bính, xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, Quảng Bình, trong một gia đình ngư dân nghèo, nên từ nhỏ, mẹ Suốt đã phải đi ở suốt 18 năm. Sau 1945, mẹ lấy chồng, làm nghề chèo đò kiếm sống. Bước sang năm 1964, Mỹ bắt đầu bắn phá miền Bắc. Để vào miền Nam chiến đấu, khi qua đất Quảng Bình, bộ đội chỉ có 2 con đường, một là đường Trường Sơn, 2 là qua sông Nhật Lệ. Mặc dù đã bước sang tuổi 60 nhưng mẹ Suốt vẫn xung phong nhận công việc chèo đò chở cán bộ, thương binh và vũ khí qua sông. Giữ vững thông tin liên lạc giữa hai bờ,
mặc cho mưa bom, bão đạn gầm rú suốt ngày đêm ở trên đầu. Kể từ đó, trong suốt những năm 1964-1967, mẹ đã trèo hàng trăm lượt, cả những lúc máy bay Mỹ ném bom oanh tạc ác liệt. Mẹ được bộ đội và đồng bào quý mến gọi với tên quen thuộc, Mẹ Suốt. Tổng cộng ước tính mỗi năm Mẹ Suốt đã chèo thuyền qua lại bến đò khoảng 1.400 chuyến. Trong Đại hội Anh hùng, Chiến sĩ thi đua toàn quốc năm 1966 tổ chức ở miền Bắc, Mẹ Suốt được mời tham dự. Ngày 1 tháng 1 năm 1967, Mẹ Suốt được phong tặng danh hiệu Anh hùng ngành giao thông vận tải trong chống Mỹ cứu nước. Cuối năm 1968, khi chiến tranh trở nên ác liệt hơn, mẹ ngừng công việc chèo đò, di chuyển lên vùng cao hơn. Ngày 11 tháng 10 năm 1968, trong một lần đi ở bến đò Bảo Ninh, mẹ Nguyễn Thị Suốt hy sinh trong một trận bom bi oanh tạc Mỹ. Nơi mẹ chèo đò năm xưa đã trở thành một di tích lịch sử tiêu biểu ở Đồng Hới trong thời kỳ chống Mỹ. Năm 1980, Ủy ban Nhân dân thị xã, nay là thành phố, Đồng Hới đã cho dựng tượng đài Mẹ Suốt cách cầu Nhật Lệ khoảng 1 km tại đường Quách Xuân Kỳ. Bức tượng được khánh thành năm 2003, tác giả là nhà điêu khắc Phan Đình Tiến. Tượng cao 7 m, tính cả bệ, khuôn mặt hướng ra sông Nhật Lệ, cách bến đò xưa hơn 50 m. Tượng được tập trung đặc tả hình ảnh người mẹ tay cầm chắc mái chèo, đầu hiên ngang ngẩng cao, vai khoác tấm vải dù bay phấp phới. Một bên dưới chân tượng khắc họa hình ảnh sóng gió bom đạn, một bên là hình ảnh bộ đội, thương binh, thanh niên xung phong, dân công mà Mẹ Suốt đã đưa sang sông. Tượng được xây dựng uy nghi hoành tráng để tỏ lòng ngưỡng mộ và tri ân của nhân dân Quảng Bình đối với mẹ, đồng thời giáo dục lòng yêu nước, yêu quê hương, bồi đắp lý tưởng cách mạng cho mỗi người dân Việt Nam, đặc biệt là thế hệ trẻ hôm nay. Bài thơ Mẹ Suốt. Tháng 11 năm 1965, nhà thơ Tố Hữu, lúc đó là Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Đảng, đến Đồng Hới, Quảng Bình. Sau khi nói chuyện với Mẹ Suốt, ngày 4 tháng 11, nhà thơ đã sáng tác bài thơ nổi tiếng mang tên Mẹ Suốt. Ngay sau khi ra đời, bài thơ được đăng trên báo Nhân dân và đã trở nên quen thuộc với công chúng, đặc biệt với hình ảnh bà mẹ Nguyễn Thị Suốt. Mẹ Suốt. Lặng nghe mẹ kể ngày xưa, chang chang cồn cát nắng trưa Quảng Bình. Mẹ rằng quê mẹ Bảo Ninh, mênh mông sông biển lênh đênh mạn thuyền. Sớm chiều nước xuống triều lên, cực thân từ thuở mới lên 9-10. Lớn đi ở 4 cửa người, 12 năm lẻ một thời xuân qua. Lấy chồng cũng khổ con ra, 8 lần đẻ mấy lần xa tội tình. Nghĩ mà thương mẹ cha sinh, thương chồng con lại thương mình xót xa. Bây trừ sông nước về ta, đi khơi đi lộng thuyền ra thuyền vào. Bây trừ biển rộng trời cao, cá tôm cũng sướng lòng nào chẳng xuân. Ông nhà theo bạn xuất quân, tôi nay cũng được vô chân sẵn sàng. Một tay lái chiếc đò ngang, bến sông Nhật Lệ quân sang đêm ngày. Sợ chi sóng gió tàu bay, Tây kia mình đã thắng, Mỹ này ta chẳng thua. Kể chi tuổi tác già nua, chống chèo xin cứ thi đua đến cùng. Ngẩng đầu mái tóc mẹ rung, gió lay như sóng biển tung trắng bờ. Gan chi gan rứa mẹ nờ, mẹ rằng cứu nước mình chờ chi ai. Chẳng bằng con gái con trai, 60 còn một chút tài đò đưa. Tàu bay hắn bắn sớm trưa, thì tôi cứ việc nắng mưa đưa đò. Ghé tai mẹ hỏi tò mò, cớ rằng ông cũng ưng cho mẹ chèo. Mẹ cười nói cứng phải siêu, ra khơi ông còn dám, tôi chẳng liều bằng ông. Nghe ra ông cũng vui lòng, tôi đi còn chạy ra sông dặn dò. Coi chừng sóng lớn gió to, màn xanh đây mụ đắp cho kính mình. Vui sao câu chuyện ơn tình, nắng trưa cồn cát Quảng Bình cũng say.
4 tháng 1, 1965. Chùa Đại Giác, điểm du lịch tâm linh nổi tiếng bậc nhất Quảng Bình. Chùa Đại Giác được xây dựng với khuôn viên rộng lớn, nhiều cây xanh, kèm theo đó là kiến trúc độc đáo. Đây là điểm du lịch tâm linh lý tưởng giúp bạn tìm kiếm sự bình an, thanh tịnh trong tâm hồn. Du lịch Quảng Bình được biết đến với nhiều ngôi chùa nổi tiếng như chùa Đại Giác, chùa Hoàng Phúc, chùa Vĩnh Phước, chùa Non. Trong số đó, ngôi chùa lớn nhất và tọa lạc ở ngay vị trí trung tâm là chùa Đại Giác. Bởi vậy, nhiều du khách thập phương vẫn thường lựa chọn đây là điểm đến trong hành trình du lịch tâm linh tại giải đất miền Trung này. Chùa Đại Giác ở đâu? Du lịch Đồng Hới chắc chắn du khách sẽ được giới thiệu về ngôi chùa lớn nhất có tên là Đại Giác. Chùa tọa lạc ở phường Đức Ninh Đông, thành phố Đồng Hới, Quảng Bình. Không chỉ là điểm chiêm bái quen thuộc của người dân địa phương, chùa còn là điểm du lịch tâm linh nổi tiếng trên bản đồ du lịch Quảng Bình, thu hút hàng nghìn lượt khách du lịch hàng năm. Tại đây, bạn có thể tham quan khuôn viên, kiến trúc của chùa, cầu nguyện hoặc tìm kiếm sự an yên, thanh tịnh sau những vất vả, lo toan của cuộc sống. Lịch sử hình thành chùa Đại Giác Quảng Bình. Năm 2010, vị trí của chùa là một hồ nước, độ sâu 3,5 m. Hòa thượng đã xin mảnh đất này và vận động các tăng ni, Phật tử lấp hồ để tiến hành xây chùa. Công trình ban đầu còn rất đơn sơ, vật liệu chủ yếu là tre. Đến năm 2013, một cơn bão lớn có tên Gutip đổ bộ vào Quảng Bình, ngôi chùa bị tàn phá nặng nề. Sau đó, chùa được dựng tại dưới sự hỗ trợ của các tăng ni, Phật tử ở trong và ngoài nước. Theo thuyết minh về chùa Đại Giác, công trình chùa hiện có tổng diện tích lên tới 8.000 m2, là ngôi chùa lớn nhất tại Quảng Bình. Chiêm ngưỡng bảo tháp Di Đà 9 tầng. Đến với chùa Đại Giác, du khách sẽ có cơ hội chiêm ngưỡng bảo tháp Di Đà 9 tầng. Tầng trên cùng của tượng thờ Đức Từ Lô Giá Na Phật, đây là bức tượng được thỉnh từ Myanmar, làm bằng đá ngọc bích. Các tầng còn lại được sơn son thép vàng, thờ các tượng Phật. Tầng cuối cùng thờ Đức Chuẩn Đề Bồ Tát, tượng được tạc với nhiều cánh tay cầm pháp khí, thể hiện quyền uy, sự linh thiêng của Bồ Tát từ bi. Tận mắt nhìn ngắm tượng Phật A Di Đà bằng đá cẩm thạch lớn nhất cả nước. Một trong những biểu tượng đặc trưng nhất của chùa Đại Giác là tượng Phật A Di Đà được làm bằng đá cẩm thạch, có chiều cao lên tới 9 m và trọng lượng 40 tấn. Hiện nay, đây là bức tượng bằng đá cẩm thạch lớn nhất trên cả nước. Tháp Di Đà và tượng Phật A Di Đà đều là những công trình kiên cố, có cấu trúc hài hòa. Bởi vậy, trải qua thời gian và sự khắc nghiệt của nắng gió miền Trung, công trình này vẫn uy nghiêm, thanh tịnh, trở thành điểm du lịch tâm linh nổi tiếng tại miền Trung nói chung và Quảng Bình nói riêng. Những lưu ý khi tham quan chùa Đại Giác Quảng Bình. Để có chuyến tham quan chùa Đại Giác thuận lợi, bạn cần lưu ý một vài điều dưới đây. Đầu tiên là hãy lựa chọn mặc trang phục trang nhã, lịch sự, tuyệt đối không mặc đồ quá ngắn gây phản cảm. Thứ hai, khi vào không gian chùa linh thiêng, bạn cần giữ trật tự, không đùa cợt lớn tiếng, văng tục chửi bậy. Thứ ba, quá trình tham quan chùa Đại Giác Quảng Bình, bạn hạn chế mang theo đồ ăn uống vào khuôn viên chùa, nếu có thì nhớ dọn dẹp, vứt rác đúng nơi quy định. Bên cạnh đó, tuyệt đối không ngắt cây bảy cành, không đụng chạm tượng Phật, giữ gìn cảnh quan chung. Chùa Đại Giác không chỉ nổi tiếng bởi quy mô xây dựng mà đây còn là nơi sở hữu những công trình kiến trúc độc đáo và bức tượng bằng đá cẩm thạch lớn nhất nước ta hiện nay. Với những tín đồ du lịch tâm linh thì đây thật sự là một điểm đến đáng lựa chọn. Bên cạnh những giá trị về tâm linh, chiêm bái, cảnh quan của chùa cũng giúp cho du khách tìm kiếm được sự thanh tịnh, bình yên trong tâm hồn mỗi dịp ghé thăm. Thành cổ Đồng Hới, chứng tích lịch sử hơn 200 năm tuổi. Thành cổ Đồng Hới là một bộ phận nằm trong tổng thể các di tích lịch sử quân sự của Đồng Hới vào thời kỳ Trịnh Nguyễn phân tranh, được xây dựng trên một vùng đất sung yếu của đường xuyên Việt từ Bắc vào Nam. Cùng với vị trí địa lý thuận lợi là phía đông giáp với sông và cửa biển Nhật Lệ, vừa là nơi tiếp viện quân,
vừa góp phần chặn đứng mũi tiến công bằng đường thủy của đối phương. Nơi đây đã ghi dấu nhiều sự kiện lịch sử quan trọng, đánh dấu sự thắng lợi trong công cuộc Bắc tiến của 9 đời Chúa Nguyễn, kết thúc 200 năm nội chiến. Đồng thời, thành Đồng Hới còn ghi dấu nhiều chiến công của quân và dân Quảng Bình qua 2 cuộc kháng chiến thần thánh của dân tộc. Thành Đồng Hới được khởi công xây dựng vào năm Gia Long thứ 10, 1812. Thành được xây trên mảnh đất năm xưa Chúa Nguyễn Phúc Nguyên cho dựng lũy Trấn Ninh, hay còn gọi là lũy Đào Duy Từ, 1631 và đồn Động Hải, 1774 trong cuộc chiến tranh Trịnh Nguyễn. Lúc đầu thành được xây bằng đất, đến đời vua Minh Mạng, ông đã nhờ một viên sĩ quan Pháp thiết kế lại và xây bằng gạch vào năm 1824 theo kiến trúc vô bằng, mang dáng dấp thành lũy quân sự, hình mũi khế, 4 múi to, 4 múi nhỏ theo hướng Tây Nam Đông Bắc và Tây Bắc Đông Nam. Chu vi thành dài 465 trượng tức khoảng 1860 m, cao 1 trượng tức khoảng 4 m, mặt thành rộng 1,35 m, móng dày 2 m, mặt chính của thành quay về hướng Tây. Thành có 3 cổng lớn Bắc Nam Đông, trên cổng có vọng canh 8 mái, cổng thành xây cuốn kiểu tam quan thông ra ngoài bằng chiếc cầu gạch cũng xây kiểu vòm cuốn bắc qua hào. Ngoài thành, cách chân thành khoảng 5 đến 6 m là hào rộng 7 trượng, 28 m, mặt ngoài thành đắp đất phụ thêm 3 trượng, thành được xây bằng gạch vữa bằng mật mía trộn cát, không tô chát, gạch có độ nung cao, loại gạch to còn gọi là gạch vồ, có 2 loại, 0,3 x 0,3 x 0,06 m và 0,28 x 0,14 x 0,06 m. Năm Nhâm Dần 1842, vua Thiệu Trị trên đường đi tuần du ra Bắc qua lũy Trấn Ninh đã đổi tên cũ thành tên Định Bắc Trường Thành và cho tu sửa lại. Năm 1885, thực dân Pháp đánh miền Trung, thành Đồng Hới trở thành nơi phòng ngự, phản công của quan quân nhà Nguyễn. Ngày 19 tháng 7 năm 1885, thực dân Pháp tấn công thành Đồng Hới lần 2 và thành đã rơi vào tay Pháp. Trong phong trào Cần Vương, quân và dân Quảng Bình tham gia nghĩa quân do Nguyễn Phạm Tuân chỉ huy đã 3 lần đột nhập vào thành Đồng Hới vào tháng 1, tháng 6, tháng 8 năm 1886 tấn công binh lính Pháp, gây cho chúng nhiều tổn thất. Trong thời chống Pháp, thành Đồng Hới là nơi tụ nghĩa, tụ quân, là điểm hẹn của những con người dám sống, dám hy sinh vì Tổ quốc. Phần lớn thành Đồng Hới đã bị phá hỏng trong thời kỳ Pháp thuộc. Sang cuộc kháng chiến chống Mỹ, với mục đích san phẳng và hủy diệt, biến nơi đây trở về thời kỳ đồ đá nhằm ngăn chặn sự chi viện từ hậu phương miền Bắc vào chiến trường miền Nam. Đế quốc Mỹ đã trút xuống Đồng Hới hàng vạn tấn bom đạn và phá hủy một phần thành cổ. Trong những ngày mưa bom bão đạn ấy, nhiều người con ưu tú của Đồng Hới đã chiến đấu và anh dũng hy sinh để bảo vệ quê hương, bảo vệ thành cổ. Đó là mẹ Suốt chèo đò chở bộ đội qua sông dưới làn bom đạn, em bé Bảo Ninh tiếp đạn cho bộ đội, các cụ lão quân Đức Ninh bắn cháy máy bay Mỹ, góp phần làm nên chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam trên đất Quảng Bình. Những mất mát thương đau cũng như những chiến công vang dội của quân và dân Đồng Hới đều gắn với thành cổ. Thành cổ đã trở nên thiêng liêng và máu thịt, là nhân chứng đặc biệt của mọi phần ký ức, nhân chứng mang trong mình thông điệp giữ gìn và bảo vệ Tổ quốc đến cả mai sau. Ngày nay thành Đồng Hới chỉ còn khoảng 1087 m với 15 đoạn zigzag rác hình răng khế, đoạn thành phía nam còn lại 2/3 tương đối nguyên vẹn. Đoạn thành phía đông còn 3 cổng, 2 cầu nam, bắc thành đã bị sập hoàn toàn, nhìn rõ nhất từ trên bản đồ là một hào nước xung quanh thành theo kiến trúc xưa. Mặc dù đã bị phá hủy nhiều qua 2 cuộc chiến tranh nhưng thành Đồng Hới vẫn bảo lưu được những yếu tố gốc cần thiết. Theo đánh giá của các nhà nghiên cứu, cùng với thời gian thành Đồng Hới là nhân chứng, cũng là pho sử ghi dấu một thời kỳ đấu tranh anh dũng của người dân Đồng Hới, Quảng Bình và cả nước trong cuộc đấu tranh chống thù trong giặc ngoài để bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ Việt Nam yêu dấu. Với tầm quan trọng là một di tích tồn tại hơn 200 năm, là chứng tích lịch sử quan trọng của mảnh đất Đồng Hới, Quảng Bình, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã xếp thành Đồng Hới là một trong 32 công trình trong danh mục dự án văn hóa trọng điểm được đầu tư từ năm 2001 đến 2010. Sau khi được trùng tu, thành Đồng Hới không chỉ mang dáng dấp của một công trình phòng thủ quân sự với thành cao hào sâu, mà với cửa đông trông ra sông Nhật Lệ bằng chiếc cầu kiểu vòm cuốn đã trở thành một điểm tham quan nghiên cứu của du khách khi đến với Nhật Lệ, Đồng Hới, Quảng Bình. Khám phá biển Bảo Ninh, bãi biển hoang sơ đẹp nhất Quảng Bình.
Không đông đúc như những bãi biển khác, biển Bảo Ninh là bãi biển đẹp và nổi tiếng được nhiều du khách ghé thăm thời gian trở lại đây. Biển Bảo Ninh thuộc địa phận của xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, có vẻ đẹp hoang sơ, bờ biển dài cùng những bãi cát trắng mịn. Nơi đây chính là một trong số những bãi biển đẹp nhất Quảng Bình mà du khách không thể bỏ qua. Không đông đúc như nhiều địa điểm du lịch Quảng Bình khác, Bảo Ninh mang trong mình vẻ đẹp dịu dàng của người thiếu nữ. Với làn nước trong xanh, bãi cát mịn, những gành đá nhấp nhô, bờ biển uốn mình mềm mại như đang ôm ấp lấy từng hơi thở của người dân làng biển Bảo Ninh. Nếu là lần đầu đặt chân tới bãi biển này, chắc hẳn sẽ không khỏi bất ngờ vì cảm giác yên bình đến khó tả mà nơi đây mang lại. Thời điểm lý tưởng nhất để ngắm biển là lúc sáng sớm và khi hoàng hôn. Để cảm nhận hết được vẻ đẹp của biển Bảo Ninh, bạn nên dậy từ khi tờ mờ sáng để kịp đón ánh bình minh. Đây cũng là thời điểm người dân làng chài Bảo Ninh ra khơi để mang về những mẻ cá, tôm đầy ắp. Hoàng hôn trên biển chắc hẳn cũng sẽ là hình ảnh khó quên với nhiều người. Khi hoàng hôn buông xuống, cả bầu trời trở nên đỏ rực. Những đoàn thuyền đánh cá cũng trở về sau một ngày lao động vất vả. Vì thế nếu không đủ can đảm thức dậy vào lúc sáng sớm thì cảnh hoàng hôn trên biển cũng rất tuyệt vời đấy. Ngoài ngắm cảnh, tắm biển thì du khách khi tới biển còn thỏa sức tham gia các trò chơi vui nhộn tại quảng trường Bảo Ninh. Đây là khu vui chơi, giải trí được xây dựng để phục vụ khách du lịch cũng như là nơi tổ chức lễ hội cầu mưa, cầu ngư của người dân làng chài Bảo Ninh. Nếu có dịp đến Quảng Bình, đừng quên ghé biển Bảo Ninh để lắng nghe tiếng sóng, tiếng gió biển yên ả cũng như thưởng thức những đặc sản hấp dẫn của nơi đây. Bãi đá nhảy Quảng Bình có gì mà ai đến cũng không nỡ về. Được mệnh danh tuyệt tác điêu khắc của biển, bãi đá nhảy chính là điểm đến du lịch tuyệt vời tại Quảng Bình mà bạn không nên bỏ qua. Bãi đá nhảy từ lâu đã trở thành điểm du lịch Quảng Bình được nhiều người yêu thích. Vẻ đẹp độc đáo từ những dãy núi đá bị nước biển bào mòn chính là nét hấp dẫn khiến du khách tìm đến khám phá. Nguồn gốc của tên gọi bãi đá nhảy được bắt nguồn từ sự mài mòn của sóng biển. Các khối đá lớn tưởng chừng vô tri vô giác lại trở lên có sức sống với đủ loại hình dáng khác nhau. Chính nhờ sự khéo léo của mẹ thiên nhiên đã tạo nên một địa điểm du lịch Quảng Bình vô cùng đặc biệt. Vậy bãi đá nhảy cách Đồng Hới bao xa? Chỉ với quãng đường khoảng 26 km về hướng Bắc, bãi đá nằm ngay trên tuyến quốc lộ 1A thuộc cung đường Thiên Lý Bắc Nam, giáp ranh giữa hai xã Thạch Trạch và Hải Trạch. Nơi đây cũng đã từng là vị trí quân sự quan trọng trong chiến tranh dưới thời nhà Lê. Đường đến đây cũng khá dễ dàng, từ trung tâm thành phố Đồng Hới du khách có thể chạy dọc theo quốc lộ 1A hướng về đèo Lý Hòa. Khi đến chân đèo, ngay sát bãi biển một quần thể núi đá sẽ hiện ra trước mắt, đó chính là điểm du lịch nổi tiếng, biển đá nhảy. Là một trong hai bãi biển đẹp nhất ở Quảng Bình, bãi đá nhảy mang đến những khung cảnh lãng mạn, đặc biệt vào buổi sáng bình minh và khi hoàng hôn buông xuống. Vậy bãi đá nhảy có gì khiến nhiều du khách say mê như vậy? Những tảng đá lớn với hình dáng độc đáo nơi đây chính là tuyệt tác điêu khắc hùng vĩ của tự nhiên. Bên cạnh đó, du khách còn có cơ hội chiêm ngưỡng màu sắc khác nhau của những khối đá này theo sự lên xuống của thủy triều. Ngoài ra, giữa quần thể đá độc đáo này xuất hiện một cái giếng huyền bí được hình thành bởi tảng đá lớn giống con cóc đang ngồi che trên miệng giếng, vì vậy mà người dân địa phương thường gọi là giếng cóc. Nước trong giếng cực kỳ trong và sạch, hàng năm khi làm lễ ở đền thờ Nam Hải Vương gần đó thì mọi người đều sẽ lấy nước ở giếng để thờ cúng. Nếu đã có dịp ghé tham quan địa danh này thì đừng quên khám phá thêm điểm check-in Quảng Bình kỳ bí này nhé. Bên cạnh đó, du khách còn có thể thưởng thức các món ăn ngon từ hải sản bãi đá nhảy. Nhờ nguồn nước biển sạch mà các dạng san hô tự nhiên được hình thành. Từ đó đã tạo điều kiện sinh sống phong phú cho nhiều sinh vật biển như tôm, cá, ẹ. Đến du lịch bãi đá nhảy Quảng Bình, du khách không chỉ ngắm nhìn vẻ đẹp thiên nhiên yên bình mà còn được tận hưởng những trải nghiệm thú vị như hoạt động vui chơi dưới nước. Nhờ bãi biển rộng, nước trong sạch và mát mẻ mà du khách có thể tham gia những trò chơi giải trí như tắm biển, chèo thuyền. Khám phá rừng dương, dọc theo bãi biển là những dãy rừng dương trải dài. Nếu không thích thời tiết nóng bức bên ngoài biển thì bạn hãy dạo chơi một vòng trong rừng nhé. Cắm trại ban đêm, nhiều dịch vụ cho thuê lều, ăn uống được phục vụ ngay cạnh biển.
Chính vì vậy du khách cũng có thể tổ chức các hoạt động team building, đốt lửa trại, ca hát vui chơi để tạo nhiều kỷ niệm đáng nhớ cùng nhau. Ngoài ra, hình ảnh bãi đá nhảy Quảng Bình còn được thể hiện rõ nét qua những thước phim đầy nghệ thuật trong bộ phim Người bất tử của đạo diễn nổi tiếng Victor Vũ, ra mắt vào tháng 10 năm 2018. Điều này đã khiến điểm du lịch càng nhận được nhiều sự quan tâm của du khách, đặc biệt là những bạn trẻ yêu thích chụp ảnh. Một vài lưu ý khi du lịch bãi đá nhảy. Là điểm du lịch nổi tiếng luôn thu hút lượng lớn khách mỗi ngày, vì vậy hãy bỏ túi ngay cho mình một số kinh nghiệm đi bãi đá nhảy Quảng Bình sau để có chuyến tham quan vui vẻ và an toàn nhé. Thời điểm du lịch đẹp nên là từ tháng 1 cho đến tháng 5. Bởi khi đó, thời tiết không quá nóng hay mưa nhiều, tạo điều kiện tốt nhất để có thể thỏa sức ngắm nhìn khung cảnh tuyệt vời của Quảng Bình. Vì là bãi tắm, nên hầu như các hoạt động đều chủ yếu ngoài trời, mang theo đồ bơi, kính râm, kem chống nắng. Sẽ giúp bạn vui chơi thoải mái cũng như đảm bảo sức khỏe của bản thân. Nếu có kế hoạch cắm trại qua đêm, hãy mang theo áo khoác nhẹ để giữ ấm cơ thể vì ban đêm ở đây nhiệt độ thường xuống thấp. Và nhớ ghé thăm các di tích lịch sử và danh lam gần với khu du lịch bãi đá nhảy như Phong Nha, Kẻ Bàng, mộ Đại tướng Võ Nguyên Giáp nữa nhé. Với những đặc điểm riêng biệt mới lạ về địa hình, cảnh đẹp thiên nhiên thơ mộng có cả biển, núi, rừng cùng nhiều dịch vụ tích hợp xung quanh đã khiến bãi đá nhảy ngày càng thu hút khách du lịch đến tham quan. Hy vọng với chia sẻ trên sẽ mang đến những thông tin hữu ích cho chuyến đi nghỉ dưỡng sắp tới của bạn và gia đình.
Viếng thăm mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp, biết bao bộ đội, chiến sĩ và đồng bào cả nước đã bày tỏ niềm xúc cảm, lòng biết ơn đến với vị tướng tài ba của dân tộc. Du lịch Quảng Bình và ghé thăm địa điểm này, bạn sẽ được tìm hiểu thêm về lịch sử và những công lao to lớn của ông đối với đất nước ta. Khu mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp nằm ở đảo Vũng Chùa, đảo Yến thuộc xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch, Quảng Bình. Viếng thăm mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp, bày tỏ lòng biết ơn, tri ân và ngưỡng mộ đến với vị tướng tài ba của dân tộc chắc chắn sẽ trở thành một điểm nhấn đặc sắc trong hành trình khám phá Quảng Bình của bạn. Trong cẩm nang du lịch xuyên Việt, nơi đây chính là một trong những điểm đến hấp dẫn đối với những ai yêu thích và mong muốn tìm hiểu, khám phá thêm về lịch sử nước nhà. Mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp ở cách xa trung tâm thành phố Đồng Hới và tọa lạc trên một hòn đảo xinh đẹp nằm ở phía bắc Quảng Bình. Ngôi mộ có vị trí nằm khá gần với huyện Lệ Thủy, quê hương của đại tướng Võ Nguyên Giáp, và cách đèo ngang Hoành Sơn Quan Quảng Bình khoảng 4 km. Nếu có dịp đến Quảng Bình, bạn đừng quên dừng chân lại nơi đây để bày tỏ tấm lòng thành kính, biết ơn của mình đối với đại tướng Võ Nguyên Giáp. Nằm ở phía bắc cách xa trung tâm thành phố Đồng Hới khoảng 75 km, đường đi đến mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp khá xa và mất gần 2 tiếng mới đến nơi. Vì thế, để chuyến đi thuận tiện hơn thì bạn có thể kết hợp lịch trình tham quan với nhiều địa điểm khác trên đường đến viếng thăm mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp như đền thờ Thánh Mẫu Liễu Hạnh Quảng Bình. Để đến được mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp, bạn xuất phát từ trung tâm thành phố Đồng Hới, di chuyển dọc theo hướng Tôn Đức Thắng. Sau đó rẽ vào quốc lộ 1A để đến được Quảng Đông, Quảng Trạch. Từ đây di chuyển khoảng 2 km nữa là đã đến được mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp. Đường đi tuy không quá khó khăn nhưng khoảng cách khá xa. Vì vậy, bạn nên đưa cho người có kinh nghiệm cầm lái để chuyến đi được an toàn hơn. Mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp được bao bọc bởi 3 hòn đảo bình phong lần lượt là Hòn Gió, Hòn Nồm và Hòn La. Để xây dựng được mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp, người ta sử dụng vật liệu phiến đá xanh nguyên khối thường được dùng để xây mộ cho các bậc hiền tài hoặc mộ gia tộc nhằm bày tỏ sự thành kính và tấm lòng biết ơn của mình đối với người đã khuất. Phiến đá xanh nguyên khối này được lấy từ núi non nước Ngũ Hành Sơn, Quảng Nam. Để đến được mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp, bạn phải đi qua 103 bậc thang tượng trưng cho tuổi thọ của đại tướng được xây nên từ đá hoa cương. Ngày nay, ngôi mộ đã được bàn giao cho thành phố và người nhà tiếp quản nên bạn có thể đến đây để viếng thăm và thắp hương cho người. Theo phong thủy phương Đông, một khu lăng mộ hội tụ đủ 3 yếu tố là Bối Sơn, Diệp Thủy, hướng dương chính là vị trí phong thủy tốt. Mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp được đặt ngay tại Vũng Chùa chính là nơi hội tụ đủ 3 yếu tố này. Cho nên có thể nói rằng vị trí đặt khu mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp có tầm nhìn và phong thủy rất tốt. Bên cạnh đó, việc lựa chọn vị trí mũi rồng, Vũng Chùa cũng phần nào thể hiện được sự ưu việt cũng như tầm nhìn chính trị của đại tướng Võ Nguyên Giáp. Từ lâu, nhiều tác giả Việt Nam đã cho rằng huyệt quân sự của nước ta nằm ở khu vực đèo ngang, Vũng Áng, Hòn La. Chính vì thế, nếu có chiến tranh xảy ra thì nơi đây sẽ trở thành vị trí bị tấn công đầu tiên. Khu mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp được đặt ở đây cũng nhằm ngầm chỉ cho con cháu và các thế hệ về sau canh giữ vùng đất quan trọng này. Đến thăm mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp, bạn sẽ có cơ hội tìm hiểu thêm về lịch sử nước nhà, sống lại những giây phút kháng chiến hào hùng và thêm tôn kính, biết ơn đối với các vị anh hùng dân tộc nói chung và vị đại tướng tài ba Võ Nguyên Giáp nói riêng. Nếu có dịp ghé đến mảnh đất này, bạn đừng quên dành chút thời gian của mình đến đây và bày tỏ tấm lòng tri ân của mình.